Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh cam mặn nha, hay là bánh rán nhân thịt. Công thức rất là dễ dàng, thì mình chiên không có bị nổ và không có bị nứt vỏ bánh. Bánh nở đều, có cái độ xốp. Bên trong thì nhân thịt đậm đà nè. Bánh cam mặn thì các bạn ăn sẽ giòn ngon, dẻo dẻo, nó không có bị ngán bằng bánh cam ngọt. Thì mời các bạn cùng vào bếp để cùng thực hiện món bánh cam ngon với mình nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 150g thịt nạc xay ra, 50g đậu xanh mình đã hấp cho nó chín mềm, hoặc là các bạn nấu cho nó chín cũng được nha. Nấm mèo thì ngâm nước cho nó nở. Mình dùng tiếp một củ khoai tây, nửa cái củ sắn nha, gọt sạch vỏ rửa sạch, và nửa củ cà rốt luôn, một chút nữa mình gọt vỏ rồi mình rửa sạch. Tiếp theo thì mình có một ít hành lá và ngò rí. Một củ khoai tây thì mình sẽ cắt ra khoanh khoanh vậy nè, để cho vô trong nồi nấu. Các bạn sẽ cho vô nước cũng hơi nhiều một chút đi. Bắt lên bếp mình luộc khoảng 10 phút cho khoai chín. Bây giờ thì mình để khoai đó mình luộc, mình đi cắt củ sắn nha. Củ sắn thì cho vô trong nhân nó sẽ ngọt và nó giòn giòn. Các bạn sẽ cắt hạt lựu nhỏ nhỏ ra, chút nữa mình xào nhân. Xong rồi nấm mèo cũng vắt nước cho khô ráo, cắt nhuyễn luôn. Cà rốt các bạn cũng cắt hạt lựu giống như củ sắn nha, cho nó đều nhau. Hành và ngò rí cắt nhuyễn ra. Quay trở lại khoai tây thì mình luộc được 10 phút. Bây giờ các bạn xăm vào trong khoai á, thấy nó mềm vậy nè, là khoai nó chín rồi, mình vớt lên hết luôn. Trong lúc mà khoai còn nóng vậy nè, các bạn sẽ nghiền cho nó nhuyễn. Thì khoai tây hoặc là khoai lang cũng được luôn, các bạn cũng hấp hoặc là luộc cho chín. Mình nghiền cho nó nhuyễn vậy nè, thật là mịn luôn nha, không có bị lợn cợn. Rồi bây giờ pha bột, cho vào đây 200g bột nếp, 100g bột gạo. Các bạn trộn cho hai loại bột này nó đều với nhau nha. Thì mình dùng 300g bột á. Củ khoai tây cho vô hết luôn. Khoai lúc này vẫn còn hơi ấm ấm á. Các bạn sẽ trộn sơ nha. Thì khoai còn nóng, mình trộn vô trong bột luôn. Trộn sơ cho nó đều vậy nè. Rồi các bạn sẽ lấy cái phần nước luộc khoai hồi nãy á, 300ml nước luộc khoai, nhưng mà nước vẫn còn nóng nha. Nếu mà có nguội á, thì các bạn bật bếp lên cho nó nóng trở lại. Mình vừa cho thì mình vừa trộn vậy nè, để cho bột nó lấy trùng, thì nó không có bị chảy bột. Mình trộn đều hết, thì tùy theo cái độ hút nước của bột nha. Các bạn sẽ cho vô từ từ á. Rồi cái mình nhồi, nếu như mà thấy khô quá thì hãy cho thêm, đừng có cho vô một lần, nó dễ bị nhão bột. Nhồi đều vậy nè. Các bạn thấy có khô thì mình cho thêm chút xíu nước nữa. Và nhồi cho cái khối bột của mình nó dẻo lại và nó mịn ra, nó không có bị khô, cũng không có quá mềm. Bột của mình vậy là được rồi nha. Cầm vô thì mình thấy nó mịn vậy nè, và nó mềm mềm tay á. Rồi mình đậy nắp lại, mình để chút xíu cho bột nở ra. Bây giờ thì mình đi xào nhân nha. Mình cho vào đây hành tím và tỏi băm. Xào cho cái phần hành tỏi này nó thơm lên. Xong rồi các bạn sẽ lấy thịt mình cho vô xào. Mình xào cho phần thịt này nó săn thơm lên và nó rời ra. Xong rồi các bạn hãy lấy phần củ mình cho vô nha. Cho củ vô thì các bạn cũng xào đều lên. Xong rồi mình nêm nếm. Thì mình cho vào đây là đường, hạt nêm, dầu hào. Thì cái gia vị các bạn sẽ điều chỉnh lại. Phần nhân của mình nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt, đừng có quá mặn là được. Ăn bánh mà mặn quá cũng không ngon ha. Xào đều lên và cuối cùng thì các bạn sẽ cho phần đậu xanh vô. Đậu xanh đã chín rồi cho nên là mình cho vô xào. Xào cho nó đều gia vị là được à. Cho tiếp là hành và ngò cắt nhỏ vô. Các bạn cho thêm chút xíu tiêu xay nữa nha, cho nó thơm. Xào đều nữa là tắt bếp được rồi nha. Chờ cho phần nhân nó nguội bớt thì bây giờ mình đi vo nhân luôn. Mình sẽ vo mỗi một viên là khoảng 1 muỗng canh nhân.
cho cái bánh nó vừa vừa thôi, đừng có lớn quá, do cho nó chặt tay luôn. Xong rồi các bạn để qua một bên. Quay trở lại thao bột thì mình làm xong phần nhân hết thì mình hãy lấy bột lên, mình nhồi sơ lại cho bột dẻo mịn là được. Mình dùng bột mì đa dụng để mình làm bột áo cho cái vỏ bánh. Nếu mà không có thì các bạn dùng bột nếp cũng được nữa. Bột mì thì nó sẽ giòn hơn nữa. Các bạn sẽ lấy một viên bột vừa đủ nha. Mình vo tròn lại, rồi đè cho nó dẹp dẹp ra. Bột của mình rất là mịn nè, nó không có bị khô. Các bạn sẽ lấy viên nhương, mình cho lên, rồi mình sẽ túm nó lại nha, và túm từ từ cho nó áp sát vô trong nhương á. Túm cho nó từ từ vậy nè. Xong là mình bọc hết phần nhân là vừa luôn. Xong cái viên bột thì các bạn để qua một bên. Tương tự thì mình cũng làm tiếp nha, và vo cho nó tròn lại. Rồi các bạn để qua bên bột áo. Làm xong hết rồi nè, thì tổng cộng mình được bao nhiêu đây bánh. Các bạn dùng những cây tăm vậy nè, mình xăm vào trong bột, rồi vo tròn lại, giúp cho cái hơi á, nó còn nằm ở trong á, nó được thoát ra ngoài hết, thì cái bánh của mình nó không có bị nước vỏ. Chuẩn bị dầu, rồi các bạn bật bếp luôn nha. Mình nấu cho dầu nó nóng lên. Thì dầu chỉ cần nóng thôi, không cần sôi. Các bạn sẽ lấy cái viên bột, mình ấn cho nó hơi dẹp xuống chút, rồi mình thả vô trong dầu. Thích cái bánh tròn luôn thì các bạn để nguyên, mình cho vô trong dầu. Lửa đừng có lớn quá nha, mình để lửa vừa. Thì nếu các bạn dùng bếp điện thì mình để khoảng số 3. Rồi bây giờ các bạn sẽ tách nó ra nè, cho nó đừng có bị dính á. Lúc này thì cái vỏ bánh ở bên dưới nó sẽ hơi vàng nhẹ nhẹ đó, các bạn có thể trở bề nó. Vẫn để ở mức lửa vừa thôi, đừng có lớn quá nha, lớn quá cái bánh nó bị áp á. Đây mình thấy nó vàng đều hai mặt nè. Bây giờ mình sẽ xoay đều, và bánh làm theo cách này thì nó không có bị nứt đâu. Các bạn cứ xoay trở đều cho nó vàng. Khi bánh bắt đầu vàng rồi thì mình tăng lửa lớn lên để cho bánh nó mau chín vàng đều bên ngoài và nó giòn hơn. Nếu mà để lửa nhỏ thì lúc này nó sẽ lâu vàng á. Bánh của mình vàng lên nè, căng phình, sẽ vớt lên nha, và cho nó ráo dầu. Cái bánh mà các bạn hơi ấn nhẹ thì nó sẽ hơi dẹp dẹp á. Gấp ra hết rồi thì mình cho nó ráo dầu, rồi mình chất qua bên cái mâm này. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái bánh cam mặn hay là bánh rán nhân thịt, với lớp vỏ bột giòn, bên trong thì dẻo và xốp, hoàn toàn không có bị cứng. Bên ngoài nó có cái độ giòn giòn nhẹ nhẹ rất là ngon. Phần bột bên trong thì nó nở các bạn, và nó có độ dẻo. Đây bánh vẫn còn nóng luôn. Bột rất là dẻo nha, không có bị cứng đâu. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh rất là ngon luôn. Mình nêm hơi mặn mặn ngọt ngọt thì mình ăn vô nó đậm đà lắm. Lớp bột thì nó dẻo dẻo nè, bên ngoài nó có cái độ giòn nhẹ và xốp xốp phao phao ở trong miệng không. Rất là ngon luôn á. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.